sẽ hướng dẫn mọi người, tức là Lam không cần dung dịch răng miệng. Cái này em mới chế hồ ra nè mọi người. Nãy đây là em chế tự nhiên em nó cúp một cái, trời ơi. Thì đây là sản phẩm thử của em nè, nó có một cam rất là đẹp và rất là dễ luôn. Thì nguyên liệu gồm có thứ nhất là hồ, tí em sẽ chế hồ lại cho mọi người xem nha. Nếu em mà bỏ dung dịch thì mình chế hồ vào thì nó sẽ đông lại, hồ với lại dung dịch thì nó sẽ kết lại nhưng mà nó khá là cứng. Chứ em đã bị một lần rồi. Nên là mọi người, cái này là hồ thiệt luôn nha mọi người. Không tin thì nhà mọi người có thể nhìn cái kiểu là biết rồi. Đây là mọi người, em không có nói thiệt nha, em không có nói. Thì với lại bột giặt nữa nha mọi người, bột giặt em đã pha với nước sẵn rồi. Hay nè, cái nãy mà em bị dư đó, mọi người chế bột giặt A3 nha. Nên em sử dụng mình bột giặt A3 nha. Thì mọi người chế bột giặt A3, mọi người chế một miếng nước, mọi người khuấy đều là nó sẽ ra được như thế này. Và nước và đồ đựng được khoáng nha. Em đã chế hồ ra được rồi nha, mọi người thông cảm cho em. Sao mọi người nói em vẫn dịch ra miệng á. Dịch ra miệng thì giờ nó phải đông rồi nha mọi người. Và màu nữa, mọi người có thể dùng màu gì cũng được, em sẽ dùng màu cam cho nó trùng với cái màu này luôn. Cái này không cần dung dịch ra miệng. Cái này màu cam em cũng đã bỏ nước vào rồi. Em pha nước đấy. Em sẽ có đều. Em chỉ cho một chiếc nước màu trắng lại nha, cho nó đỡ phải đậm. Chiếc thôi, một chiếc thôi. Oh my god. Rồi nha mọi người, để em ra em đưa cái này cho bạn em đã nha. Không phải em bỏ dung dịch đâu nha mọi người, dung dịch thì giờ nó phải đông lại rồi nha, mà lần này nó chưa có đông này. Nó chưa có đông này nha. Nếu mà bỏ dung dịch thì nó đã đông lại rồi. Hồi nãy bạn em về không thôi, em quay bạn cho em thấy. Hồi nãy mấy bịch slime ở đây cũng mất luôn. Mình biết là em đã đưa bịch slime cho bạn em. Nếu nhờ em làm giùm á. Em sẽ cho cái phần này vào, mọi người lấy một miếng bột giặt A3, mọi người chế nước vào rồi nó sẽ tưởng ra là một cái đều. Em sẽ chế nha. Mình làm nó đông lại rất là nhanh. Hồi nãy em mà cho dịch thì nó sẽ đông lại rồi, nhưng giờ nó mới đông lại này. Mà lúc mọi người làm thì nó sẽ có những cái cục như thế này. Đây chính là những cái cục bột ấy. Người này sẽ làm lỏng hơn một xíu nha. Nếu nó đông lại mọi người cứ cái đều, mọi người muốn cho thêm thì nó sẽ cứng lại như cái cục này của em nha. Cục em nó rất là cứng. Wow, cực kỳ dẻo luôn. Lâm Tân nè, em mọi người dùng một giặt A3, không biết là dùng một giặt Omo các bạn nói cái kia không biết có được không nha, tại lần này em thấy người ta làm được Omo không biết có thành công không. Nhà em không có sử dụng một giặt Omo nên em không có làm thử cho mọi người xem được. Nếu mua thì phải mua một bịch bự luôn, nên em không có luôn nha. Người có sử dụng A3 là được, em có chắc 100% mọi người sẽ làm được. Mọi người chế hồ, mọi người chế nước vào, mọi người chế cái này tí em sẽ hướng dẫn mọi người cách pha nha. Tí em sẽ còn làm nữa. Em làm rất là nhẹ. Cực kỳ dẻo luôn. Đẹp quá Hà ơi. Nhưng mà nó có nhiều nước. Em có không đủ tiền Hà mua giùm em nha. Mà có coi được ảnh đâu mà. Mà bao nhiêu tiền? Bao nhiêu tiền? Rồi video của em đến đây là kết thúc, mọi người nhớ like, share và subscribe, đừng quên đăng ký nhận nhiều. Bye bye.